Xin chào tất cả anh em, chúc anh em người khỏe, máy khỏe. Và hôm nay chúng ta lại gặp nhau vào 8:30 tối thứ Năm hàng tuần. Và thưa anh em, chủ đề hôm nay đầu video đó là tại sao nhớt thủy lực đắt hơn nhớt động cơ, xịn hơn nhớt động cơ, tốt hơn nhớt động cơ nhưng mà lại không thể dùng thay thế cho nhớt động cơ được. Trong tất cả các loại máy móc, kể cả máy diesel, máy xăng, thì nhớt thủy lực, đặc biệt là những cái máy xây dựng, máy công trình, máy nông nghiệp, thì chúng ta sử dụng nhớt thủy lực với một cái mức độ tiêu pha cũng như là cái độ đắt của nó đắt hơn nhiều so với nhớt động cơ. Thế nhưng mà nhiều anh em thắc mắc là tại sao lại không dùng nhớt thủy lực cho động cơ được, và hoặc là có dùng được hay không. Đầu tiên là câu hỏi có dùng được hay không thì mày xin trả lời là không, và không thể dùng và không được dùng nhớt thủy lực, không được dùng nhớt thủy lực cho động cơ. Thưa anh em là như vậy. Và tại sao nhớt thủy lực nó đắt hơn, nó hay hơn, nó xịn hơn, đó, nó bôi trơn cũng rất là tốt mà người ta lại không dùng cho động cơ? Bởi vì một lý do rất là cơ bản, đó là nhớt thủy lực không có nhớt động cơ. Và thưa anh em là mình sẽ giải thích kỹ hơn cho anh em hiểu là tại sao chúng ta không thể dùng nhớt thủy lực cho nhớt động cơ được. Bởi vì thế này, nhớt ấy, thì gồm hai thành phần chính. Thứ nhất là dầu gốc mà người ta khai thác từ mỏ lên, gọi là từ nhà máy lọc hóa dầu nữa, người ta chế tác ra, thì có thành phần dầu gốc là chiếm đa số phần trăm, từ 75 đến 95% là dầu gốc. Tất cả các loại dầu nhớt đều như vậy, có một cái thành phần dầu gốc. Và còn lại từ 25%, đấy, 5 đến 25% là thành phần phụ gia. Thế thì nó sẽ chế ra, người ta sẽ chế ra là nhớt động cơ, nhớt thủy lực, nhớt số, nhớt cầu đó, và các loại nhớt lung tung, các loại nhớt khác. Thế nhưng mà nhớt thủy lực là một cái loại nhớt mà nó truyền lực, nó bôi trơn và nó có cái chỉ số rất là tốt, rất là cao. Thế nhưng mà thưa anh em là nó chỉ phù hợp trong cái môi trường hộp số bánh răng, bơm thủy lực, và đặc biệt là nó truyền tải cái áp suất thủy lực đó, nó truyền tải công suất, là nó truyền cái áp suất thủy lực, nó làm xi lanh đẩy lên, hoặc là làm cho cái motor thủy lực quay, hoặc cái HST nó quay chẳng hạn. Đấy, để nó quay cái hộp số, hoặc cái xi lanh thủy lực nó truyền động lên xuống, thì cái áp lực nó rất là cao, gọi là truyền áp lực. Thì những cái thành phần phụ gia trong cái nhớt đó nó phù hợp với cái việc là bôi trơn hệ thống hộp số, bánh răng, bơm, rồi các cái hệ thống ma sát với áp lực rất là cao, và nó giữ cho cái phong độ cũng như là cái chất lượng của các cái chi tiết đó được bền lâu, và nó không bị thoái hóa trong các cái môi trường, không bị thoái hóa này, không bị tạo các cái phản ứng trong các môi trường áp suất cao. Bởi vì là nhớt, mọi người biết rồi, tất cả các cái loại nhớt đều là những cái chất hóa học cả thôi, đều là các cái nguyên tố hóa học kết hợp lên. Và các nguyên tố hóa học thì thường là nhiệt độ này, áp suất này, điều kiện tiêu chuẩn là nó sẽ có cái phản ứng đó. Thế thì người ta đã chế tác ra những cái loại phụ gia nó làm cho cái nhớt nó chuẩn trong cái môi trường áp lực cao ở nhớt thủy lực, thì nó chỉ phù hợp với thủy lực thôi, và nó làm cho cái hệ thống thủy lực của chúng ta hoạt động nó bền lâu và nó rất là tốt. Thế nhưng đối với động cơ, nhớt động cơ nhiều khi rẻ hơn nhiều so với nhớt thủy lực đó, nhưng mà nhớt thủy lực không thể thay thế được nhớt động cơ. Bởi vì chúng ta nếu như mà cho vào trong động cơ chỉ cần 3 ngày hoặc là 3 tiếng hoạt động thôi, 3 ngày hoặc là 3 tiếng hoạt động thôi, thì chúng ta sẽ thấy cảnh ngay là nhớt thủy lực nó hết khả năng bôi trơn, nó đặc kẹo lại, nó không khả năng bôi trơn nữa, hoặc là nó loãng teo ra, nó không đủ khả năng bôi trơn, và động cơ của chúng ta sẽ bó lại bùm đó. Và tại sao nó lại như vậy thưa anh em? Đó là cũng là vì cái tính hợp lý, cái tính phù hợp của các cái phụ gia. Bởi vì là trong động cơ khi chúng ta hoạt động thì nó sẽ xảy ra quá trình đốt cháy nhiên liệu nhé. Tất nhiên động cơ nó cũng là cái gì? Nó cũng là sắt thép, nó cũng là nhôm, nó cũng là đủ thứ các loại đồng, nhôm, nhựa, sắt thép ở trong động cơ, các cái chi tiết vật liệu nó đầy ra. Nó cũng có nhiệt độ nó cũng cao như là ở trong hộp số, và đôi khi nó cao hơn trong hộp số. Thế nhưng mà nó cũng gọi là có nhiệt độ, nó cũng bôi trơn các cái chi tiết cơ khí thôi, nhưng
ở đây một điều đặc biệt của động cơ đó là nó khi mà nó hoạt động, nó đốt cháy ấy, thì nó sẽ có các cái chất hóa học giống như ví dụ như lưu huỳnh này, nitơ này, rồi đủ các loại chất hóa học. Nó sau khi cái quá trình đốt cháy nhiên liệu diesel hoặc xăng, nó tạo ra và nó hồi xuống, nó lọt xuống cái khe hở cơ khí của Supac, xin lỗi, khe hở cơ khí của piston xi măng, nó tụt xuống bùn nhớt. Nó tụt xuống bùn nhớt, những cái chất độc hại đó, những cái axit đó nó làm cho nhớt, nếu như mà không phải nhớt động cơ mà là nhớt thủy lực ấy, nó phản ứng rất nhanh với những cái đó và nó sẽ làm thoái hóa cái nhớt thủy lực cực kỳ nhanh luôn. Ở trong cái điều kiện môi trường mà có các cái chất phụ gia đó, các cái chất hóa học thải ra từ cái quá trình đốt cháy nhiên liệu, thì đối với động cơ, nhớt động cơ người ta đã đưa vào các cái phụ gia mà nó trung hòa với cái việc đó, nó gần như nó rất ít ảnh hưởng bởi các cái phụ phẩm, các cái chất hóa học sau khi quá trình đốt cháy của động cơ xảy ra. Nó làm cho cái nhớt động cơ của chúng ta nó không bị biến đổi, nó không bị thoái hóa, thì nó sẽ giữ được cái độ nhớt rất là lâu, cũng như là giữ được cái chất lượng bôi trơn rồi làm sạch rất là lâu. Cho dù nhớt động cơ nó có đen đi thì nó vẫn có hoạt động bình thường đó. Nhưng mà nhớt thủy lực trôi vào một cái chạy được khoảng 3 tiếng hoặc là chỉ cần hơn như thế thôi là đã thấy khác ngay, bởi vì là nó phản ứng liên tục, vì là trong động cơ ấy, bơm nó phun liên tục, phun cả nhớt và phun cả và có cái khí thải, thì nó sẽ hòa tan và nó phản ứng rất là nhanh. Chính vì thế một cái khuyến cáo nhỏ nhỏ cho anh em, những anh em nào biết rồi thì hy vọng là chúng ta sẽ hiểu rõ thêm. Nhưng mà những anh em nào chưa biết, mới mua máy hoặc là có ý định thay nhớt thủy lực vào nhớt động cơ, mà bởi vì là thấy là cái nhớt thủy lực xịn hơn, nó đắt hơn, chúng ta không biết xịn hơn hay không nhưng chúng ta thấy nó đắt hơn nhiều lần, và chúng ta có ý định mà thay nhớt thủy lực vào động cơ thì tốt dừng lại không ngay nữa, để bảo vệ cái động cơ và làm cho cái tính lãng phí nó giảm bớt đi, nó không lãng phí nhớt và cũng không làm hại cái động cơ nữa. Một lần nữa nha, nhớt thủy lực không thể thay cho động cơ, bởi vì môi trường hoạt động trong động cơ là khác và nó có các cái chất thải sau khi đốt cháy, nó làm cho nhớt thủy lực nó hỏng đi rất là nhanh. Nhưng mà nhớt động cơ thì nó lại rất phù hợp với cái môi trường đó, và đề nghị anh em là không thay lung tung. Rồi, xin rất cảm ơn anh em đã quay trở lại vào 8:30 tối thứ năm hàng tuần để chúng ta lại gặp nhau và hỏi nhau những thứ và trao đổi với nhau những cái kinh nghiệm cụ thể trong cái việc hoạt động, sửa chữa, bảo dưỡng và các cái kinh nghiệm sử dụng máy cho nó tốt hơn. Và chúc anh em người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và tạo năng suất cao. Xin chào Hiệp Đông Bắc. Hiệp Đông Bắc gửi lời chào tất cả mọi người. Xin chào Thái Anh gửi lời chào 500 anh em. Xin chào Thời Mai. Xin chào Phạm Văn Dũng. Xin chào An Giang Nông Dân. Bu ly động cơ 93 gắn cho 95 vừa không anh? Kích thước đường kính bu ly giống nhau không? An Giang Nông Dân ơi, cái 93 thì mình biết nhưng 95 thì mình lại không nhớ và không nắm được kích thước, nên là câu này mình tạm để lại nha, tạm gác lại và mình sẽ xem lại tất cả các cái tài liệu xem là nó có giống nhau không. An Giang Nông Dân nhé, điền nhá. Rồi, xin chào Phạm Trường. Cảm ơn Phạm Trường, mình không đẹp trai và cũng không nói hay, chỉ nói những gì có thôi. Xin chào và nói hay là không đúng rồi, bởi vì là mình bị phản ánh bởi vì cái chất giọng là đặc trưng của quê hương. Phạm Trường nhá, nhưng dù sao thì được khen là vẫn sướng. Cảm ơn Phạm Trường rất là nhiều. Xin chào Sử Nguyễn Văn. Sao em tìm video của anh không thấy cách thay phớt và bi cầu trước anh nhỉ? Nó có quá nhiều cơ. Có một video nói về cách thay phớt cầu trước rồi. Có một cái nhé, nói về cách thay phớt nhá. Nhưng mà là thay phớt trục đứng, thế nên bạn tìm không thấy, đúng rồi, có thay phớt trục đứng rồi chứ không có thay phớt cầu, không có thay phớt trục lắc. Thái anh chia sẻ cách mở máng cài
như thế nào cho đẹp và hợp lý. Mở máng cày ấy, thấy anh nói rõ hơn, mở máng cày là cái gì? Mình chưa hiểu cái từ từ vựng này, cái từ vựng mở máng là không biết này. Mở máng cày hay là mở một đường cày, mở một đường cày. Nếu như mà mình hiểu câu hỏi có thấy anh ở câu nói có thấy anh là mở đường cày, mở đường cày thế nào cho hợp lý thì mình xin chia sẻ thế này. Nếu như mở đường cày còn cái máng thì thế nào thì mình chưa hiểu lắm, nhưng nếu như mà làm mở đường cày thì người ta sẽ đi một đường cày chính, chia chia cái lốt ra, chia cái lốt sao cho nó phù hợp để quay đi quay lại cho nó phù hợp, chia một đường cày ở chính giữa, ở chính giữa của cái lốt cày đó, xong đó đường quay lại cũng đi đúng cái đường đó luôn, không có nghĩa đường quay lại là không cày đường mới mà cày đúng cái đường đó để cho nó bằng bằng cái đường cày ra. Rồi sau khi cày đường mới rồi thì nó sẽ có hai cái lốt, hai bên thế này đó, hai cái lốt của vét cày bên này là xuôi theo chiều này, vét cày bên này là xuôi theo chiều này đó. Vét cày bên này thì cái lá cày cuối cùng nó sẽ hớt theo chiều này, bên này nó sẽ hớt theo chiều này thì cùng với nhau luôn, cùng với nhau nhé. Đó, vét cày trước thì thế này, vét cày sau thì thế này, nó chồng vào nhau, nó gọi là cày lại để nó lấy cái lốt thôi. Rồi thế xong tiếp tục là từ đó nó cái này nó phẳng rồi, nó đều rồi thì chúng ta đi tiếp thì cái ruộng nó không bị cái lớp cày kia nó không bị gồ sống trâu lên thế này, cái lốt cày đầu tiên ấy, nó không bị gồ sống trâu. Nếu như chúng ta lại đi hai cái lát cày úp vào nhau cách xa nhau thế này thì nó sẽ úp vào nhau thành cái sống trâu, nhưng chúng ta đi thế này thì nó sẽ bằng đó. Thế thì cái cách mở máng cày nếu như mà theo mình hiểu cái máng gọi là cái đường cày đầu tiên thì là như thế. Thay anh nhá. Rồi xin chào Minh Nguyễn Đình, chào KTM, chúc anh em buổi tối vui vẻ. Cảm ơn Nguyễn Đình, thay mặt anh em cảm ơn Nguyễn Đình. Xin chào Sike, mấy ông miền Bắc thấy thà nhớ thủy lực mà tới mức tóc lọc còn chưa thay, có thay thì cũng đi mua nhất thủy lực bãi nghĩa trang. Về xài có tay không những là mua còn đi xin cơ, đây ông còn đi xin cơ, đi xin xong rồi bảo tại sao cái số lại hú thì thế xong lại bảo là không biết được tại là làm sao một cái máy cày của anh như cái số nó lại hú rồi bơm nó lại yếu đi. Đó là thế mà cũng xì gai bạn nói thế thì cũng không không đúng đâu, không đúng toàn bộ đâu, nó chỉ là một cái gọi là thiểu số thôi, thiểu số là nhiều anh em miền Bắc người ta dùng máy, nhiều người cẩn thận vô cùng luôn, và mình thấy rồi những người nào mà rất cẩn thận đấy thì những người đó thành công, thật sự thành công luôn. Những người nào nhá rất cẩn thận về máy móc thì những người đó có cái thu nhập rất tốt với máy, mình khẳng định là như vậy, khẳng định luôn đấy. 100% số người mà cẩn thận gọi là bảo dưỡng yêu máy này chịu khó đầu tư, bởi vì người ta kiếm được tiền thì người ta mới đầu tư, người ta mới làm cho cái máy tốt, và người ta có làm cho cái máy tốt thì nó mới sinh ra tiền tốt được. Cái đó là điều đương nhiên của xã hội, không có ai mà tận thu được, tận lưu thu giống như là bọn đô hộ ấy, giống như là các thế lực đô hộ phương Bắc rồi các cái thế lực khác đô hộ thì cuối cùng cũng bị đánh thôi, cuối cùng cũng bị toang thì không được cái gì cả. Hoặc là cái loại mà như ngày xưa người ta gọi là địa chủ ở Phú Nông các thứ đấy thì cướp đất thì các thứ cũng khó được đâu, đó là gọi là tận diệt, đúng không ạ? Thì cũng giống như máy móc, những người ta yêu máy, người ta bảo dưỡng máy tốt, người ta quý cái máy thì kiểu gì người ta cũng làm ăn cũng tốt. Mọi người cứ để ý mà xem, y rằng những lời mình nói, bởi vì mình gặp rất là nhiều như thế, là người kể cả người mua dồn hết cả tâm huyết cả tiền mua một cái máy về, một cái duy nhất vẫn làm được tốt, và đến thời điểm này lấy được vốn cái máy rồi mà cái máy vẫn còn ngon và hoàn toàn bán vẫn có lãi rất là nhiều, bởi vì lấy được hết vốn rồi thì bán cái máy là của mình chứ còn của ai. Mình bán được 200 thì nó là của mình bán được 250 hay bán được 100 thì nó cũng là của mình, bởi vì là vốn đã lấy rồi, tiền thì đã chốt đã tiêu rồi, đã có tiền như thế là bạn thấy là nó là quá là tốt. Thế nhưng mà những người mà ôi thôi cứ là tiết kiệm người nào lúc này đi xin nhất lúc mua nhất, giống như bạn xì Ken nói, nhưng mà đó chỉ là phần thiếu thôi, rồi mua nhất nghĩa địa rồi đủ thứ
chả biết nguồn gốc xuất xứ nó đâu. Tất nhiên có những người dùng nhớt lại rất là tốt, mình không phủ định chuyện đó, nhưng mà người ta biết được nguồn gốc của cái nhớt đó và biết được là cái nhớt đó nó còn tốt thì người ta mới dùng. Cái đó mình không hề phủ định, nhưng mà đa số là về không hỏng cái này nó cũng hỏng cái kia, không tắc van thì cũng tắc lọc, không tắc lọc cũng hỏng bơm, không hỏng bơm thì cũng nâng lên hạ xuống nó cũng tùm lum, rồi nó chảy nhớt tóe ra khói ra, rồi hú, rồi nhông, rồi số, rồi tầng, rồi nó nhảy tùm tụp ấy, rồi lên bờ xuống bờ tự nhiên nó khực một cái. Những cái đó nó không giải quyết được đâu. Các cụ ngày xưa nói rồi, dầu nhớt bớt chân tay đó, mà cứ chúng ta tiết kiệm thì chân tay nó phải mệt mỏi. Rồi, cảm ơn chị Ken nha. Xin chào Khương Lưu Hữu, chào Mạnh, chúc sức khỏe và chúc anh em đang xem sức khỏe, bình an, người khỏe, máy khỏe. Ôi, câu này của Khương Lưu Hữu rất là tuyệt vời. Đầu tháng 12 chuẩn bị hết năm rồi mà nhận được những cái lời chúc này, tất cả anh em đang xem cũng rất là vui, cũng mát mẻ và vui vẻ và khỏe mạnh. Rồi, xin chào Hiệp Đông Bắc. Mùa lạnh nổ buổi sáng có nhiều khói là bị sao anh? Nổ tầm tí là hết. Mùa lạnh nổ buổi sáng có khói ấy, thì thật ra nhé, mình nói này, buổi sáng nổ mà có khói mùa lạnh thì tức là máy nó cũng đã già rồi, nó đã hơi kém rồi, hơi ấy. Thế nhưng mà nổ một tí là hết thì nó gọi là hơi kém đó, gọi là hơi kém đó. Nên là chúng ta nên chăm sóc cái máy cho nó cẩn thận, dầu nhớt cho nó chuẩn vào thì cái máy nó sẽ giữ được phong độ, nhé. Hiệp Đông Bắc nó là một cái tín hiệu để chúng ta biết là cần phải chăm sóc nó kỹ hơn. Xin chào Thái Anh. Máy 3108 đang 4 chảo 56 giờ nên 5 chảo có kéo nữa không? Kéo thừa, kéo vô tư và kéo thoải mái Thái Anh nhá, kéo đi 5 chảo 56, 5 chảo đường kính 56 với 3108 kéo ok thoải mái. Còn nếu muốn lên 6 chảo ấy, thì bạn lại giảm xuống là 6 chảo đường kính 51. 6 chảo đường kính 51 là kéo ngon lành cành nào và vét bờ mọi thứ rất là chuẩn Thái Anh nha. Rồi, xin chào An Giang nông dân. Cách kiểm tra bơm thủy lực yếu phục hồi lại chi phí có đắt không anh? Cách kiểm tra bơm thủy lực yếu ấy thì bơm thủy lực thì có nhiều loại bơm thủy lực, nhưng mà cơ bản của máy nông nghiệp của anh em chúng ta thì sẽ có hai loại. Một là loại bơm nhông, bơm bánh răng. Hai là loại bơm piston. Đó, ngoài ra thì nó còn nhiều loại lắm, bơm trục vít, rồi bơm cánh gạt, rồi bơm rô to, rồi đủ thứ các loại trên bên đời. Nhưng mà chúng ta về máy nông nghiệp thì hiện tại có hai loại là bơm piston và bơm nhông. Vậy thì cách kiểm tra của nó thường là thế này. Với bơm piston thì chúng ta mọi thứ nó đều có cân đo đong đếm cả. Cách chuẩn nhất là cân đo đong đếm, cân làm sao cho nó chuẩn, cho đúng kỹ thuật thì nó sẽ biết. Nhưng mà thường những cái bơm thủy lực mà nó yếu ấy, ví dụ bơm nhông mà nó yếu ấy, thường là nó sẽ hút nhớt kém hoặc là nó mất nhớt. Có nghĩa là buổi sáng hoặc để lâu nổ nhớt mãi nó mới lên. Bạn có hiểu An Giang nông dân nhé. Nếu như mà những cái bơm nào nổ buổi sáng mà mãi nó mới lên, mãi nhớt nó mới bơm lên thì bơm nó chắc chắn kém, vì nó bị tụt nhớt. Tụt nhớt là tại sao nó tụt nhớt? Bởi vì các cái khe hở cơ khí nó lớn rồi, bề mặt nó lớn, nó mới tụt nhớt, nó không giữ được nhớt, nó không còn êm nữa bạn nhá. Phục hồi lại thì tùy theo cái trường hợp hỏng. Nếu như mà nó có từ nó xuống cấp thì phục hồi lại, chỉ có cần phục hồi làm chuẩn lại bề mặt là xong, không phải thay thế. Nhưng mà nó hết nhớt này, nó bị quá tải này, mọi thứ thì cái chuyện phục hồi nó rất là tốn kém, vì chắc chắn chúng ta phải thay đồ rất là nhiều bạn nha. Điền nhá. Xin chào Vinh Hoàng. Anh cho tôi hỏi máy L124 của tôi cứ bật khóa là kim báo nhịp nó lại lên
lên cái gì cao vút. Nó là sao, cho tôi cách xử lý. Cái này thì rất là đơn giản. Có hai vấn đề ở đây. Có một cái tin tốt. Qua cái câu hỏi của anh Vinh Hoàng nha, là L124 của anh ấy cứ bật khóa lên là cái báo nhiệt nó tuốt một cái lên thế này, nó tuốt lên tận trời luôn. Đây cái báo nhiệt ở đâu mình nó tuốt lên thẳng thế này, gọi là nó kêu cao vọt luôn. Cái đó có một cái câu hỏi này của anh thì có hai tin, một là tin tốt, hai là tin xấu. Tin xấu thì rõ rồi là cái kim báo nhiệt nó vọt lên. Thế nhưng mà có một cái tin tốt cho anh là cái đồng hồ nhiệt nó đang còn hoạt động bình thường, nó chưa bị cháy, chưa bị hỏng, nó đang còn hoạt động bình thường. Mình nói là cái đồng hồ nhiệt của anh nó đang hoạt động bình thường, là nó vẫn hoạt động được. Đấy, kim nó mới lên rồi. Thế thì cái tin mà anh cần phải xử lý là thế này. Cái cảm biến nhiệt ấy nó có một là có cái như cái máy quay nó chỉ có một sợi dây điện màu vàng ở cái cảm biến nhiệt ở trên mặt máy, ở cuối của mặt máy ấy, cuối cùng sát với cái phía thùng dầu ấy, nó có một cái cảm biến nhiệt và một sợi dây điện. Thì cái sợi dây điện đó nó đang bị chạm mát, bởi vì là nó chỉ cần có đủ mát là nó tọt lên cuối cùng luôn, vậy thì cái cách xử lý là rất là đơn giản thế này. Anh tìm cái cảm biến nhiệt đó, anh rút cái kim, cái dây điện, rút cái dây điện của cái cảm biến nhiệt nó ra, rút ra, xong anh lần theo nó xem có cái đoạn nào nó mắc vào sắt xi không. Đó, rồi anh lựa nó ra, rồi anh rút ra xong anh bật chìa khóa lên. Nếu như mà cái đồng hồ mà nó vẫn tốt lên trên cao thì tức là nó vẫn còn chập ở trên đường dây. Nhưng mà nếu cái đồng hồ mà nó lại không chịu lên, nó lại nằm ở dưới thấp nhất thì đúng rồi, anh tìm đúng cái dây đó rồi. Rồi anh bắt đầu anh cắm lại, trở lại vào cái cảm biến nhiệt. Anh lại bật chìa khóa lên, nếu nó đã tốt lên thì tức là cái cảm biến nhiệt của anh nó bị thông mát rồi, nó bị hỏng rồi, dễ thôi, thay cảm biến nhiệt khác là xong. Đó là cái cách xử lý chính xác của nó là như thế. Anh Vĩnh Hoàng nhé. Xin chào Hiệp Đông Bắc, em định mua 3608, anh tư vấn về máy giúp em ạ. Chủ yếu dụng nước. 3608 thì bạn cần phải lưu ý hai việc. Một là cái máy đó là máy phun trực tiếp hay là phun gián tiếp, động cơ ấy, động cơ trực tiếp hay gián tiếp. Hai, tình trạng của máy tại thời điểm hiện tại có còn tốt hay không. Hai cái đó là hai cái quan trọng nhất của máy, chứ còn nó đã là 36 thì nó đã phù hợp rồi nhé. Xin chào Thiện Lê Văn, cho em hỏi là hộp số cần phải có lỗ thông hơi không? Có. Bất cứ hộp số nào thì cũng cần phải có lỗ thông hơi. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà nhớt nó chạy, đồng số nó chạy, nhớt nó sẽ nóng thì theo nguyên lý, theo vật lý ấy, thì nhiệt độ mà nóng thì không khí nó sẽ nở ra. Nhớt thì nó không nở đâu, vì cái chỉ số giãn nở của nhớt nó thấp lắm, thấp cực kỳ, gần như chúng ta không gần như không có gì luôn. Nhưng mà không khí thì chỉ số giãn nở thì mọi người biết rồi, nóng thì nó nở ra rất là to, nóng thì nó nở rất là to. Bởi vì sao Mạnh lại nói thế? Bởi vì là nó thực tế nó là như thế, và chính vì như thế nên là người ta mới có các cái lò hơi, các cái lò phản ứng, các cái piston bằng hơi, nóng lên cái là nó nở không khí ra, là nó bùm, nó đẩy lên. Đó thì không khí nó, cái chỉ số giãn nở nó rất là cao. Chính vì thế nên là nhiệt độ nó chỉ cần nóng lên một vài độ, 10-15 độ thôi, 20 độ thôi, so với nhiệt độ bình thường nhé, là không khí nó đã giãn nở, nó đã căng lên rồi. Giống như chúng ta nấu nước ấy, chúng ta nấu sôi lên, có đẩy vùng kỹ là nó cũng, hoặc là cái nồi áp suất thì dễ bung, nếu như mà các cái khóa nồi áp suất mà không cẩn thận thì dễ bung nó. Bởi vì là áp suất nó rất là cao khi mà nhiệt độ cao, áp suất không khí. Chính vì thế nên là nếu như không có lỗ thông hơi thì giống như là trong cái buồng của cái hộp số nó kín quá thì chỗ nào là yếu nhất, mọi người có biết không? Bạn Thiện Lê Văn, nếu như mà trong cái hộp số mà nó căng giống như quả bóng thì bạn biết chỗ nào yếu nhất.
đó là chỗ phớt là yếu nhất. Phớt là chỗ yếu nhất trong tất cả các chỗ vị trí. Thế thì nó sẽ đẩy phớt, nó sẽ áp lực, nó sẽ đẩy ngược cái phớt ra, và nó sẽ làm dỉ nhớt, lộn phớt, rồi đủ thứ trên đời nó sinh ra thôi. Thì lúc đó chúng ta sẽ rất là vất vả và chi phí thiệt hại cao với cái hiện tượng đó. Chính vì thế nên là bất cứ cái hộp số nào cũng sẽ có lỗ thông hơi. Nếu không có thì chúng ta sẽ, nhưng mà thường là sẽ có. Và nếu như mà chúng ta không để ý đến nó, hoạt động ở cái môi trường bùn đất bụi bặm nhiều, nó chui vào trong cái lỗ, nó tắt đi thì nó cũng bằng không, bằng thừa. Nên là nhiều người bị hỏng nhanh hơn người khác, cũng là cái máy cũng bị hỏng, nhưng mà hỏng nhanh hơn người khác trong khi dùng cẩn thận, gọi là dùng một khi còn ít hơn, nhưng mà vô tình thôi, cái lỗ thông hơi nó bị tắc, nó sẽ hỏng phớt nhanh hơn. Đó là cơ bản là như thế bạn nhé. Rồi, xin chào Nguyễn Dũng, cảm ơn anh Nguyễn Dũng rất là nhiều ạ. Xin chào báo mới trong ngày, chào anh, chúc sức khỏe để luôn dành kinh nghiệm cho bà con. Cảm ơn anh báo mới trong ngày rất là nhiều. Xin chào Hiệp Đông Bắc 3608, chạy được bao nhiêu, chạy được file bao nhiêu anh? File nước thì dùng file mặt bích hay file dao? Thế này, trong cái file sới ấy, trong cái file sới ấy, nếu như mà là file nước, nếu như là file nước thì chúng ta phải chia ra. File nước nhiều ở chúng ta sẽ, đối với file nước cũng sẽ chia thành hai loại file nước. Một loại là phay phá, cho dùng nước phay phá nhé. Loại thứ hai là phay trả đất, gọi là phay hớt, phay thành bùn. Thì phải chia chính xác thành hai loại đó. Nên là theo cái quan điểm của mình thì cái phay nước vẫn là cái phay loại bông sợi, hoặc là loại dao dài, cái loại rộng dài, rất rộng, và dao ngắn, gọi là cứ dao ngắn là nó đã đỡ rồi. Nhưng mà nếu như là phá nhé, nếu như phay phá, phay thô thì không gọi là nước, dao nước mà phải gọi là dao khô, nên là thường là dao xưa hoặc là 4 lưỡi là đẹp hơn đó. Nên là tùy theo cái cách định nghĩa của bạn và cách dùng của bạn. Nếu như bạn dùng để trả đất, để dùng để phay ra bùn hoa sau khi mà cày rồi thì phay lưỡi 6 cũng được, hoặc là nếu có điều kiện thì mua hẳn một cái dàn phay nước chuyên nghiệp, dài rộng và dao ngắn thưa đó, để mà làm cho nó chuẩn nhá, Hiệu Đông Bắc nhá. Còn 3608 được bao nhiêu, dài bao nhiêu thì câu trả lời của mình ở đây là 1m75 là được nhá. Xin chào Minh Nguyễn Đình, chào anh Mạnh, cho em hỏi máy cày R1255 có nên đấu, có cái gì, có đấu đầu được không? Cái câu này bạn viết nó không rõ nên là mình chưa trả lời được, mình chưa hiểu được. Câu này thực sự là bạn viết nó chưa rõ được, đấu dầu là cái gì. Cái Minh Nguyễn Đình ơi, mình chưa hiểu câu hỏi của bạn nhé. Xin chào Trần Ngọc Lam, máy khỏe nhưng ra mũi than có bị sao không? Máy khỏe mà ra mũi than ấy thì tức là bạn đang dùng nhiên liệu có vấn đề, nhiên liệu của bạn không tốt là một, kim phun của bạn đang bị tắc hoặc là đóng mũi than ở đầu kim phun là hai trường hợp đó. Nhưng mà về nguồn gốc xuất xứ của cái lỗi mũi than là ở nhiên liệu, chất lượng nhiên liệu có vấn đề. Trần Ngọc Lam nhé. Thái Anh, máy Kubota có chế được cái bơm nhất hồi về hộp số kiểu như John Deere không anh Mạnh? Cái này thì mình cũng không khẳng định được, bởi vì là mà thường là không,
bởi vì là cái công suất bơm nó khác nhau, cái công suất gọi là cái lưu lượng bơm lái ấy, nó khác nhau. Của máy Zodiac thì cái lưu lượng bơm lái nó to hơn để nó đảm bảo được cả hai yêu cầu luôn một lúc. Nhưng mà với máy Kubota thì thường là sẽ tính nó sát nhau rồi, tính nó sát chuẩn rồi, nên là vẫn có thể làm được một cái hồi lại hộp số. Tất nhiên là bất cứ cái loại nào cũng hồi lại hộp số thôi, nhưng mà hồi lại hộp số hiệu quả bao nhiêu thì lại do thiết kế hộp số này. Thiết kế hộp số người ta phải có cái vòi phun, có cái vòi phun vào những cái vị trí bánh răng cụ thể đấy. Rồi nó có phải cái trục của cái bánh răng nó phải có cái lỗ thông, có lỗ thông nhớt để nó bôi nhớt ở bên trong cái trục bánh răng, có gọi là có rãnh nhớt ở trong trục ấy, thì nó mới hiệu quả được. Nên là mình nghĩ là sẽ rất là khó chế và gần như là không chế được. Chỉ chế hồi lại, mà đã hồi lại thì khỏi cần phải chế, bởi vì đường nào nó cũng hồi lại. Bạn thấy anh nhé, đường nào nó cũng hồi về hộp số cả. Rồi, xin chào. Ui, cái tên này khó đọc nhỉ. Hờ Hờ Motorcycle. Xin chào anh Mạnh, cho hỏi mình có Kubota L1205 của mình khi tải nặng nó ra khói hơi trắng là bị gì? Cái này thì mình nghĩ là hơi nó bắt đầu kém rồi, cảm giác hơi kém thật sự rồi. Tải nặng mà ra khói trắng là cũng là một hiện tượng của hơi chứ không phải là do nhiên liệu đâu bạn nhá. Bạn xem kỹ lại đi xem là có hao nhớt không. Nếu như mà không hao nhớt thì bạn phải vệ sinh toàn bộ, cân lại buông đó kim phun đó. Nhưng mà có hao nhớt là bị hơi rồi bạn nhé. Rồi, xin chào Hiệp Đông Bắc. Em hỏi ông bác trước con TL 3200 rồi, cân kim bơm về chạy hơn buổi lại có khói nhiều khi vào tải, cho dù tải không nặng mấy. Như thế là không ổn rồi, không ổn rồi. Nó lại bị kim bơm, có nghĩa là nếu cân về nó bị cân về nó được ngay chạy xong nó lại bị, thì tức là vẫn quay lại cái lỗi đó bạn nhé. Xin chào Thanh chú, cảm ơn bạn rất nhiều. Tôi cũng yêu nghề cơ giới. Cảm ơn Thanh chú rất nhiều. Thanh chữ là chữ đúng không? Thanh Thanh Chu Thanh chữ nữa. Xin chào Nguyễn Trường Trọng. Em ở Nghệ An, máy cày em là máy bãi nhưng nhiệt độ chỉ có 30-40 độ C là sao? Ôi trời ơi, thế thì nguội quá. Nguội quá như vậy nó không tốt đâu bạn nhé. Còn là sao thì là do cái khả năng làm mát của cái nước. Cái nước có gì khi là cái nước độ rồi quá to. Xin chào Kim Trọng. Janma 2000 nổ máy bị hú là sao vậy anh? Chưa chạy là hú rồi. Hú chỗ nào, hú như thế nào thì mình mới có thể trả lời bạn được bạn nhé. Hú chỗ nào, hú như thế nào, nếu như mà đạp côn nó có còn hú hay không đó. Rồi chạy số mấy nó hú. Đây là bạn nói là chưa nổ máy, mới nổ máy thì cũng đã hú, thì tức là một là chưa đạp côn nó cũng hú, hai là đạp côn rồi nó cũng hú, thì phải tách ra. Nhưng mà nếu như mà thường là chưa đạp côn nó sẽ hú. Chưa đạp côn hú thì phải xem lại cái bi trục chính chắc là bi kém lắm bạn Kim Trọng nhé. Xin chào Phan Minh Phú. Mạnh ơi, tại sao động cơ Kubota DC70 của em chạy nhiệt độ 85 độ C ổn định mà lại bị lột miếng miếng gioăng ạ? Chạy 85 độ C ổn định trở lại mà lại bị lột miếng gioăng thì nghe nó hơi vô lý, nghe nó thật sự là vô lý, trừ khi có một lúc nào nhiệt độ lên cao mà bạn không nắm được. Quá tải, chạy quá tải thì nhiệt độ lên cao nắm được, hoặc là đúng cái lúc nhiệt độ lên cao thì bạn tắt máy. Lúc nhiệt độ lên cao quá mức thì tắt máy cái là nó bị sốc nhiệt và nó sẽ lột gioăng đó. Chứ còn 85 độ C chứ chả là cái gì cả, nó rất là bình thường. Mình không cho là bị 85 độ C, và có khi đã bị trước đó rồi.
bạn Phan Minh Phú nhé. Xin chào Tuấn Thanh Linh, chào anh Mạnh, máy em Isaki TL2301 có dàn sới 1m4 và giờ em muốn gắn thêm cái lên lốp phía sau dàn sới thì theo anh máy có chạy nổi không? Cảm ơn. Tùy theo cái đất của bạn, không chạy nổi thì bạn chạy 2 lần, chứ còn chơi một lần thì không được, bạn phải chạy 2 lần hoặc là có khi còn chạy rất chậm, chạy số thật chậm thì bạn mới tải được, mà thường là phải chạy 2 lần và chạy số chậm bạn nhé. Nó tải được thôi, chả có gì đâu, bởi vì cái máy này cái giải tốc độ bước tiến nó rất là chậm. Rồi, xin chào Hà Dương, máy là 126 chế thêm turbo có sao không anh? Thật ra những máy mà không có turbo mà chế thêm turbo ấy thì nó sẽ xanh nhanh xuống máy hơn, nó sẽ rất nhanh xuống máy. Và bởi vì sao? Bởi vì cái lực nén của cái piston và cái tay rên ấy, cái tay biên nó cao hơn nên là cái bảng nó sẽ nhanh bị xuống cấp hơn, cái độ chịu tải trục hiểu nó cao hơn nên là nó làm cho cái máy của chúng ta nó bị già đi, nó bị xuống cấp nhanh hơn bạn nhé. Rồi, xin chào quý fan gửi lời chào cả nhà. Xin chào Hiệp Đông Bắc, máy có van hàng nhiệt là bắt buộc phải có ống nhánh ai? Đúng rồi, mà máy nào mà chả có van hàng nhiệt, máy nào chả có ống nhánh, không có ống nhánh ở ngoài thì người ta cũng sẽ thiết kế ống nhánh bên trong lông máy nha, bên trong cái cổ nước. Bất cứ máy nào có van hàng nhiệt thì đều sẽ có ống nhánh, và bất cứ máy nào đã làm mát bằng nước thì thường là sẽ có van hàng nhiệt và sẽ có ống nhánh, còn mình có thấy được hay không thôi, tùy theo thiết kế của từng nhà sản xuất. Xin chào Nguyễn Trường Trọng, máy cài em nổ một lúc nghe có tiếng cạch cạch, có phải van hàng nhiệt đóng mở không? Không phải, không hề phải nhé. Van hàng nhiệt đóng mở không cạch cạch được, nó đóng mở từ rất là chậm vô cùng luôn, vì nhiệt độ nó lên từ thì cái van hàng nhiệt nó cũng mở ra chậm đến cái mức mà chúng ta không nhìn thấy được, nhưng mà lâu chúng ta để không tự nhiên chúng ta thấy lúc sau chúng thấy nó mở ra thế này, nhưng mà cái quá trình nó chuyển động dần thì chúng ta không cảm nhận được, gọi là chỉ thấy chứ không thấy theo thời gian đấy, chứ không cảm nhận được sự chuyển động của nó, nên là không thể sinh ra tiếng kêu cạch cạch được, nên là bạn xem lại xem cạch cạch cái đầu rất là nguy hiểm nha. Xin chào Hữu Lê, Tú Mạnh cho anh hỏi máy cày của anh trục BTO khi không lắp các đăng anh để mò mà nó vẫn quay, giữ tay rất nhẹ là nó dừng, không có cảm giác sụt của bánh răng, vậy có sao không? Cảm ơn. Nó bình thường à? Hoàn toàn bình thường anh nhé. Đó là một cái hiện tượng là hoàn toàn bình thường, bởi vì nó là quán tính thôi, không có vấn đề gì đâu, không có bất cứ một vấn đề gì của cái việc là cái trục các đăng nó xoay khi mà ở mò cả, đó, nó gọi là quán tính thôi. Rồi, xin chào anh Trúc Mai, hello anh và anh chúc nhiều sức khỏe để chia sẻ kinh nghiệm về máy cho máu anh em. Cảm ơn chúng mày rất là nhiều, kể cả mà không có sức khỏe nhiều thì cũng vẫn chia sẻ như bình thường, bởi vì quen rồi, nó thành một cái nguyên tắc rồi, cái nó thành một cái nguyên tắc sống rồi. là sẽ chia sẻ những cái chuyện này, sẽ nói, vì không nói thấy nó cứ sai nó thiếu cái gì ấy. Rồi, xin chào Trang Thúy, anh ơi sao 4018 đi cài nâng thủy lực lên chậm lắm? Nâng thủy lực lên chậm thì nó có hai lý do, một là chậm nhưng có khỏe không, nếu chậm mà khỏe thì bơm ok, van cũng ok, chỉ chẳng qua nó mở van kém thôi. Nhưng mà nếu chậm mà yếu thì thường nhá, là bạn phải thử cả bơm cả van. Thử bơm thì thử bằng cách này, là nếu buổi sáng nổ máy một cái nâng ngay, nếu nó lên ngay thì bơm không sao,
nhưng mà chờ một tí nó mới bắt đầu nó nhìn nó lên thì bơm có vấn đề đó. Nhưng mà nó lên ngay rồi xong nó lại chậm lại thì đó là do van mở không không hết nhé, thì phải tháo vệ sinh điều chỉnh lại van. Trang Thủy nhé. Xin chào Tùng Vlog 5018, số nhớ là số cơ anh Mạnh, số cơ 100%. Xin chào Lê Thành Tiến, chào anh buổi tối vui vẻ, cảm ơn Lê Thành Tiến rất là nhiều. Xin chào cha Quách. John Deere và Kubota cái nào tốt hơn anh? Nó phải tùy máy. Cái nào cũng tốt đối với mình, hai cái nào cũng tốt. John Deere, Kubota, Janman, Iseki, nói chung là cái nào cũng tốt, cứ cái nào mà ổn định là tốt. Và thật sự là rất nhiều các loại máy nó ổn định thì tốt hết cả thôi, nhưng mà cái nào phù hợp hơn thì nó phải tùy dòng máy, tùy cái định vị thiết kế của từng dòng máy và từng cái kích cỡ khác nhau, cũng như là định vị cho nó cái công việc nào nhé, thì nó mới là phù hợp hay không, thì mới có thể so sánh được hơn hay không được. Chứ còn nếu như mà nói John Deere hơn thì John Deere luôn luôn là đứng số 1 về doanh số, về chất lượng, nhưng mà phù hợp hay không thì nó còn tùy theo chủng loại máy và tùy theo mức độ cũng như là công việc sử dụng của từng người. Có người nói mình mà nói John Deere hơn Kubota thì có người sẽ chửi vào mặt mình ngay, sẽ cãi ngay và cãi rất có lý, vì là người ta thấy phù hợp, Kubota phù hợp hơn, làm việc nó phù hợp với công việc tốt hơn đó. Nhưng mà nếu mình nói John Deere mà lại không ăn thua thì lại cũng có người sẽ nói, bởi vì là nó trong một vài trường hợp nó lại rất là hung hăng và nó chạy rất tốc. Thế là hỏi mình về cái chuyện so sánh các máy thì bạn phải hỏi cụ thể cho dòng máy nào với dòng máy nào với cái máy nào thì mình mới có thể trả lời được bạn nhé. Xin chào Tiến Bùi Văn. Nhớt ra ở ống bô, xin hỏi nguyên nhân nhớt mà ra ống bô ấy thì nguyên nhân nếu như máy vẫn khỏe, nó hai trường hợp, một là máy bắt đầu yếu rồi, hai là máy khỏe. Nếu máy yếu ấy thì hơi kém, nếu như máy vẫn khỏe thì là phớt gít có vấn đề, phớt gít số báo có vấn đề. Bạn Tiến Bùi Văn nha. Xin chào Sân Đương Nguyễn. Phay khô thì bông sới kiểu phay bãi Nhật với kiểu bông sới mặt bích nhẹ máy hơn anh ơi. Nếu như mà phay khô nhé thì mặt bích là nó sẽ hiệu quả hơn, năng suất hơn. Nhưng mà nếu như mà phay khô mà muốn phay sâu và phay nhẹ, phay sâu lại còn nhẹ nhé, thì lại là sới kiểu của Nhật, lưới dao kiểu của Nhật và có cái kích thước dao, chiều dài dao phù hợp. Chiều dài dao rất quan trọng đó. Nếu như chiều dài dao mà dài quá thì nó sẽ phù hợp cho việc lên lúa, nhưng mà chiều dài dao ngắn quá mà dày bông thì nó phù hợp cho đất ướt. Nhưng mà chiều dài dao vừa phải và cái độ thưa của dao vừa phải thì nó rất phù hợp cho đất khô và nó rất là nhẹ đó. Không có cái con dao nào vượt qua được cái con dao quả chuối của Nhật đâu. Con dao hình quả chuối, hình lưỡi liềm ấy, đó mới là hay, đó mới là con dao mà sới rất là chuẩn bạn nhé. Còn cái con dao mặt bích là thường dùng cho đất khô cứng, đất khô cứng đó. Đất khô cứng hoặc là đất mà đã sới một lần rồi, đã cày một lần rồi, đập lại cuốc lại, hoặc là đất rất cứng để cuốc. Nhưng mà cái loại dao Nhật thì vẫn cuốc được bình thường. Xin chào Phương Thái Minh. Mọi người xem hãy cho anh Mạnh một like, chúc mọi người sức khỏe vui vẻ. Rồi câu này của Phương Thái Minh rất là cảm ơn, thật sự cảm ơn Phương Thái Minh rất là nhiều. Cũng xin phép vì câu hỏi của Phương Thái Minh nên mình tâm sự với mọi người một chút về cái kênh của mình thế này. Cái kênh KTM Kỹ thuật máy của mình là một cái kênh mà được mọi người mệnh danh là cái kênh ít like nhất, nhiều lượt xem nhưng mà ít like nhất. Nhiều khi là cũng tủi thân là không biết là mọi người xem chắc là thấy ngớ ngẩn nên chắc là không like, nhưng mà nghĩ một cách cho cùng ấy, thì
thì những người mà xem kênh của Mạnh là thường là những người dùng máy móc nông nghiệp, mà 100% chứ không thường nữa, mà là đa số và toàn phần là những người dùng máy móc nông nghiệp. Đôi khi là cái chuyện dùng máy điện thoại này xem được là tốt lắm rồi, chứ còn không biết bấm lung tung đâu. Nên là cũng cái đó dễ hiểu, cũng rất là dễ hiểu, xem được bình luận được một tí là đã tốt lắm, còn like với chia sẻ thì gần như là không có hy vọng. Nên là mình cũng thấy nó bình thường, cũng cũng hơi buồn một tí nhưng mà cũng thấy nó bình thường, không không vấn đề gì. Vì là những người, xem kênh của mình là những người có máy nông nghiệp và phục vụ nông nghiệp, cũng cũng không yêu thích điện thoại lắm, cũng không, muốn, xỉ tin trong cái câu chuyện điện thoại là like, share. Mà nếu như mà ai mà cũng cũng có suy nghĩ được như Phương Thái Minh và có, gọi là, cho like hay cho share thì có điều đó thật sự là một điều rất là tuyệt vời. Cảm ơn Phương Thái Minh một lần nữa. Ít nhất là mình cũng biết là bạn sẽ có một like cho mình rồi. Cảm ơn, bạn rất là nhiều nha. Thì, khi mà có like ấy, thì anh, YouTube anh ấy mới đánh giá. Cái khổ là thế này, cái anh YouTube anh ấy sẽ đánh giá trên bình luận và lượt like. Nếu như mà cái video nào có nhiều lượt xem hay là có thế nào có được cái đánh giá cái bình luận tốt nhưng mà không có like ít ấy, thì anh YouTube anh cũng coi là cái gì video vớ va vớ vẩn thôi, anh ấy không hiển thị, anh ấy sẽ tắt tịt nó đi hoặc là làm cho nó hạn chế chế xuất hiện để cho mọi người, không phải xem nhiều. Kiểu như thế. Nên là đó là một cái sự thông cảm rất là cao của bạn Phương Thái Bình, cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Rồi, xin chào Hà Trương, xin chào Văn Phong Nguyễn xin chào Văn Phong Nguyễn, xin chào Vinh Hoàng. Tôi cảm ơn anh nhiều đã cho tôi cách xử lý, chúc anh sức khỏe và hạnh phúc. Cảm ơn anh Vinh Hoàng rất là nhiều. Xin chào. Gì đó? Tụt đi đâu rồi? Mình bấm nó tụt đi đâu? Đây rồi. Xin chào anh Nguyễn Nguyễn Viết Hùng Nguyễn. Viết Hùng Nguyễn, xin chào Dung Mỹ. Bữa nay xín rồi, xín rồi. À, xin chào Hoa Ly. Lại nói đến chuyện xín rồi. Anh Dũng Mỹ đang nói chuyện, đặc biệt là khuyến cáo anh em máy móc nông nghiệp là chúng ta buổi tối mà về nhà thì uống rượu thế nào cũng được, nhưng mà chúng ta đi lái máy ấy, đừng chủ quan. Cũng nên có cái khái niệm giống như là giao thông ở trên đường. Cũng như giao thông ở trên đường ấy, lái máy rất là nguy hiểm cho bản thân. Thường là lái máy là nguy hiểm cho bản thân bởi vì nó có thể là lật, có thể lật đổ, có thể là đâm mương, đâm bờ, đâm bụi, hoặc là lật, đặc biệt là rơi ao, rơi sông, rơi mương, rồi, rất là nguy hiểm. Còn cái độ nguy hiểm cho cái người thứ hai ấy thì ít, có nhưng ít, nhưng mà nguy hiểm cho chính bản thân chúng ta. Và bản thân chúng ta mà gặp những tình huống đó thì gần như là chỉ có thiệt hại thì không được một cái gì, không được ai bảo hiểm cho, không được cái gì cả. Nên là không được ai hỗ trợ cái gì cả, nên là chúng ta hết sức cẩn thận nhé. Đừng, bởi vì mình biết là anh em máy nông nghiệp là chắc là ai cũng uống rượu giỏi. Thật, đặc biệt là ai cũng uống rượu rất là ngon. Ok, thế nên là chúng ta cũng cần phải có một cái chừng mực để công việc nó được xuôi xoát hơn. Xin chào Hoa Ly, anh cho em hỏi động cơ L124 lắp vừa cho máy L1255 không? Thường là vừa nhé, thường là rất là vừa luôn. Xin chào Ngọc Sơn FC. Xin chào Thanh Nguyễn, bao nhiêu giờ thì thay nhất thủy lực một lần anh ơi? Thay nhất thủy lực ấy thì nhiều nhà sản xuất, đặc biệt là những máy của Nhật, đặc biệt là của Nhật thì thường là người ta sẽ quy định là khoảng 4 đến 500 giờ là thay một lần. Đối với máy của Nhật là như thế. Còn một số các cái dòng máy khác, ví dụ như dòng máy John Deere, dòng máy John Deere của Mỹ thì thời gian thay nhất thì nó rất là xa cực kỳ luôn, nó là 1.200 giờ cơ, hơn 1.000 giờ mới phải thay. Anh nhá, nhưng mà mình chứng kiến rồi, nhất thủy lực thì phải xa mới phải thay.
đó. Nhưng mà khoảng 400-500 giờ với những người mà dùng thường xuyên với cái áp lực cao ấy, hoặc là với những cái môi trường mà nó ướt nước nhiều ấy, thì chúng ta nên thay, bởi vì kiểu gì nước nó cũng ngấm vào. Nếu chúng ta thăm nhớt thấy biến màu thì chúng ta nên thay bạn nhé, trong khoảng 400 đến 500-600 giờ. Xin chào Hiệp Lương, cảm ơn Hiệp Lương rất là nhiều. Xin chào Hải Nguyễn đã thông báo bị rút lại rồi. Xin chào Ngọc Sơn FC, anh Mạnh cho em hỏi tại sao máy cày của em vào số tới nó khó và vào thì nó kêu cạch cạch, phải vào thật nhanh và mạnh nó mới kêu, đỡ kêu. Cái này là cái máy của bạn đấy là côn chưa hết, côn sới chưa hết. Bạn Ngọc Sơn FC nhé, là côn sới chưa được cắt hết. Đúng cái hiện tượng này của bạn là vào nặng mà vào nó lại kêu khạch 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 khạch, rồi phải vào cứt một cái thì nó mới cầm như thế nhá. Dễ toàn lắm, dễ toàn một sự dễ toàn bánh răng lắm bạn Ngọc Sơn nhé. Nên là kiểm tra lại xem máy, và bởi vì bạn này không biết là cái máy của bạn tên là gì, nên là mình cũng không biết là cái máy nó côn là nó thiết kế như thế nào, nhưng mà mình biết chắc là cái côn sấy của bạn chưa tách hết. Bởi vì có những máy có côn kép tức là sao, giẫm côn một cái là nó tách hai côn, nó côn sới riêng và côn di chuyển riêng, nhưng mà nó lại cùng một cái bàn đạp côn. Bạn Ngọc Sơn nhé. Xin chào Trung Kiên Hoàng. Anh Mạnh cho hỏi John Deere 5090E loại gầm thấp lốp béo Việt Nam về chưa anh? Gầm thấp lốp béo á? Có gầm thông thường và lốp thông thường là có rồi, còn cái gầm thấp lốp béo thì bạn tùy bạn đặt thôi, chứ còn ít khi người ta lấy về lắm. Cái máy 5095 thì nó đã có, 5090 thì nó đã có rồi, nhưng mà gầm thấp lốp béo thì bạn phải đặt riêng thì nó mới về, chứ không tự nhiên không ai mua đâu, không ai nhập về được cái đó đâu bạn nhá. Xin chào Quyết Nông, anh Mạnh ơi, DC35 buổi sáng khó nổ lắm, anh chỉ em cách khắc phục sấy lên. Khó nổ thì câu lại sấy, câu lại cái chân sấy ấy, cái chân của mấy cái kim sấy ấy, sấy lên. Chắc là kim sấy nó có vấn đề rồi, sấy lên thì nó nổ được ngay thôi. Xin chào anh Vương Vũ, xin chào anh Vương Vũ. Anh Vương Vũ là một người anh ở Hải Phòng rất là trân trọng máy móc cũng như là cẩn thận về máy móc, và anh cũng có tuổi rồi nhưng mà anh cũng là một người rất là tâm huyết với nghề, và cũng là một người rất là ủng hộ những hoạt động của Mạnh trong cái câu chuyện về máy móc dịch vụ. Và cảm ơn anh Vương Vũ rất là nhiều, thật sự cảm ơn anh Vương Vũ với những cái chia sẻ của anh, kể cả một số cái trường hợp mà ờ, các cái công việc nó cũng chưa được thuận lợi, rồi các cái một số các cái hàng hóa nó chưa được đúng như mong muốn, chưa đúng hẹn, chưa đúng các cái mong muốn của anh và từ Mạnh, thì anh cũng rất là thông cảm và rất là ủng hộ, thật sự là như thế. Mình có cái gì mới, có cái gì hay là anh sẽ là người ủng hộ đầu tiên. Cảm ơn anh rất là nhiều, thật sự cảm ơn anh Vương Vũ rất là nhiều. Xin chào Ngọc Cương, động cơ 95 có lắp vào DC70 được không? Không, mạnh lắm, cũng mạnh lắm. Xin chào anh Thư Phạm, cho em hỏi móc cầu đẩy lùi bình thường mà tới thì kêu cạch là sao anh? Nhông số em thay mới cả rồi. Lùi bình thường mà tới là kêu cạch thì cái này bạn phải xem xét lại. Mình thì mình sẽ không đoán mò được trong cái trường hợp này được, thế nhưng mà bạn phải xem xét lại toàn bộ, bởi vì là mình biết là kêu cạch như thế ở trong móc trong số thì nó rất là nguy hiểm, thật sự nguy hiểm luôn, nên là phải xem xét lại cho nó cẩn thận, bởi vì là những lúc bạn leo đồi leo dốc xuống đồi xuống dốc, những cái trở nặng ấy, thì nó rất là nguy hiểm nếu như trượt số. Xin chào Hải Nguyễn, cho hỏi Janma AF224 có số cơ hay số nhất? Cái này thì Mạnh cái máy này thì Mạnh cũng chưa tìm hiểu, nên là chưa nắm kỹ được, nên là anh
Xin anh Hải Nguyễn là tin lại cho mạnh chút nhá. À, anh Vương Vũ, chú có vẻ uống rượu mắt mũi phê phê. Lúc nãy thì cũng cũng có nhâm nhi một tí, cho nó nói chuyện cho nó vào. Anh Vương Vũ ạ, cảm ơn anh rất là nhiều nhá. Xin chào Thắng Cao, hello anh Mạnh Nha, cảm ơn Thắng Cao rất là nhiều. Xin chào Tú Thiên Phan, chào anh Mạnh, dùng nhất các chôn turbo cho thủy lực và hộp số có tốt được như nhất thủy lực không? Lại một câu hỏi lộn ngược lại của việc của tiêu đề hôm nay là nhất thủy lực có dùng cho động cơ được không? Thì câu trả lời ngược lại của mình là lại cũng không không được và cũng không tốt được bằng nhất thủy lực được. Bởi vì là trong cái môi trường áp suất cao ấy, áp lực cao ấy, thật ra là trong động cơ nó cũng có áp lực bôi trơn, áp lực của cái bơm nhớt bôi trơn, nhưng mà nó là thấp, bởi vì nó cao nhất nó chỉ có 4,5 cân đến 5 cân thôi. Nhưng mà áp lực trong cái hệ thống thủy lực, áp suất trong hệ thống thủy lực nó đến 150 cho đến 300 cân, 300 kg lực trên cm vuông, rất là lớn, rất là lớn. Thì bạn biết chuyện gì xảy ra không? Là áp suất càng cao thì khả năng sinh nhiệt nó càng cao, khả năng sinh nhiệt cực cao luôn. Thế thì cái nhất thủy lực nó sẽ hạn chế sinh nhiệt trong cái áp suất cao, nhưng mà cái nhất động cơ nó sẽ sinh nhiệt cao trong cái áp suất cao, thì nó sẽ dễ bị thoái hóa và bị đen đi rất nhanh, cũng như hoặc là bị hỏng đi rất là nhanh, nên là không nên nhá, không nên dùng nhá. Xin chào Quỳnh Quang, anh Mạnh cho em hỏi máy cày L1325 của em làm ở dụng nước và vào cua có tiếng kêu ở bánh sau là bị làm sao? Vào cua có tiếng kêu ở bánh sau là bị làm sao? Cả hai bánh, nếu cả hai bánh, nếu một bánh thì bạn xem lại hệ thống phanh và bánh răng, nhưng mà cả hai bánh thì phải xem lại bộ vi sai thì mới được, xem là nó có rơi nhiều chưa bạn nha. Rồi, xin chào anh Tuân Vũ, cầu chì của máy L22 nằm ở chỗ nào? Nằm ở ngay chỗ nóc cabo, chỗ cái gần cái bầu gió ấy, anh ạ. Xin chào Cầu Mai, máy cày Kubota giá bao nhiêu vậy bạn ơi? Kubota là bao nhiêu ạ? 5018, 5018 chắc bây giờ khoảng 385 đến 300, khoảng đó, khoảng cộng trừ đó, tùy từng nơi. Xin chào Trang Nguyễn, anh máy 5018 chỉnh heo dầu chỗ cho máy nhanh hơn, cho máy mạnh hơn phải không? Chỉnh heo dầu nó vẫn mạnh hơn được, có mạnh hơn được. Yến Nhi gì xin chào Hiệp Phan, em dùng con máy cày 3608 Thái Lan sao nó hay chết con dơ le tắt máy và bóng đèn nhỉ anh? Hay chết con đó ấy, thì tức là cái dây, hai cái dây điện đó của bạn đang bị chập mát, đang có hiện tượng chập mát, nên là nó rất là hay bị nóng. Chập mát nhẹ nhé, nhưng mà nó có một cái này, cái cầu chì thì không, hình như là cái cầu chì có thể là đang bị quấn dây đồng, hoặc là thay cầu chì to hơn, nên là bạn kiểm tra lại toàn bộ cái cầu chì, trong khi trên cái nắp cầu chì nó có ghi cụ thể các cái giá trị đấy. Rồi dây điện nó có đang hiện tượng chậm nên nó nóng thì nó sẽ làm bó cái tiếp điểm ở trong cái dơ le, thì nó hay chết con dơ le đó. Và câu hỏi cuối cùng của bạn Hạ Trần Văn, chào anh Mạnh nhé, cảm ơn. Chào Mạnh nhé, xin lỗi anh Hạ Trần Văn, chào Mạnh nhé, cảm ơn chú đã tư vấn máy 4018 mới chạy ok lắm. Cảm ơn anh Hạ Trần Văn rất là nhiều, cũng không nhớ là tư vấn cái gì, nhưng mà anh cứ nói ok là mừng lắm rồi. Rồi câu hỏi của Nga Vũ Thị, anh cho em hỏi máy cày đang chạy thỉnh thoảng bị cực đứng máy luôn là sao?
khực khực đứng máy luôn thì quá nguy hiểm, quá nhanh và quá nguy hiểm. Cái này chị bạn Nga Vũ Thị mà nói rõ về máy tên gì, cụ thể như thế nào và đang chạy như thế nào và đứng như thế nào, số mấy thì Mạnh sẽ tư vấn được cho anh rõ hơn. Nhưng mà lỗi này của anh là rất là nặng, rất là nặng. Anh phải hết sức chú ý nhá. Anh bạn Nga Vũ Thị nhá. Rồi Xiaomi chung là nhất thủy lực Kubota 30 lít bao nhiêu tiền, chỉ có thùng 20 lít và thùng 10 lít thôi. Cái này anh có thể vào website phụ tùng kubota.vn để anh xem kỹ cái giá cả và có thể đặt hàng ở trên đó, gửi hàng đến tận nhà. Và Mạnh cũng xin phép được dừng các cái câu trả lời, câu hỏi, đọc cái câu hỏi và câu trả lời ở đây. Và một cái nguyên tắc bất di bất dịch là sẽ đọc từ trên xuống dưới, không bỏ sót một cái câu nào cả, để thể hiện cái sự trân trọng với những người bình luận theo thứ tự và không lựa chọn cũng như là công tâm với tất cả các cái câu hỏi. Chính vì thế nên là những người mà chưa được Mạnh trả lời thì hết sức thông cảm, và Mạnh sẽ đọc tên những người mà đã bình luận nhưng mà Mạnh chưa thấy xem được, để mọi người biết là đã có bình luận đã lên rồi. Vì Mạnh biết là những anh em mà vừa xem và bình luận thì nhiều khi là cũng chưa biết là bình luận của mình nó đã xuất hiện chưa, rồi nó đang trong tình trạng như thế nào, bởi vì là mọi người còn không biết bấm các nút like, nút đăng ký. Nhiều người muốn đăng ký lắm nhưng lại cũng không biết bấm đăng ký thế nào, nên là Mạnh biết là mọi người cũng không yêu thích điện thoại lắm. Nên là sẽ còn các câu hỏi của Hòa Ly, Hiệp Phạm, Phú Nguyễn, Nghiêm Nghiêm, Thanh Thanh, Thọ Hằng, Nga Vũ Thị, Nguyễn Trung Tiến, Quỳnh Quang, Nga Vũ Thị, Anh Thơ Phạm, Bình A, VX mới nhỉ. Xin chào Thanh Thanh, Phong Hà Tuấn, xin chào VX, Khánh Xe Độ, Nông Thắng, Phong Hà Tuấn. Câu cuối cùng của Phong Hà Tuấn, GL có phải đời cao không? GL thì rất cao, không phải đời cao mà nó là máy có tích hợp các cái công nghệ cao, bạn nha. Và đó là những anh em mà bình luận mà Mạnh chưa thể trả lời câu hỏi được, và rất cảm ơn sự trân trọng của mọi người và rất cảm ơn sự tin tưởng của mọi người với những cái tư vấn của Mạnh trong suốt thời gian vừa qua. Và mọi người yên tâm là những cái tư vấn của Mạnh là những tư vấn xuất phát từ cái tinh thần cầu thị cũng như là từ những cái kinh nghiệm thực tế và sự chân thành, nên là mọi người có thể suy xét để xử lý máy. Nếu như cảm thấy mà cái lý và các cái ý của Mạnh, lý lẽ và các cái ý tư vấn của Mạnh nó có sự hợp lý và phù hợp thì chúng ta có thể dùng được. Và yên tâm dùng, vì là không có cái lợi ích gì, cũng không có cái ý đồ gì trong cái việc tư vấn cả, và hoàn toàn là chân thành. Mình thấy tính chính là như thế để cho mọi người yên tâm. Đó cũng là một cái nguyên tắc của các buổi phát trực tiếp trên kênh Kỹ thuật Máy KTM. Và rất cảm ơn rất nhiều anh em, rất nhiều những người anh em dùng máy móc nông nghiệp đã trân trọng và theo dõi kênh Kỹ thuật Máy KTM trong suốt thời gian vừa qua. Xin chào, chúc mọi người ngủ ngon, ngày mai làm việc người khỏe, máy khỏe, vui vẻ và đạt năng suất cao. Tạm biệt mọi người và xin chào, hẹn gặp lại vào các video lần sau.